Trong một ngôi làng nhỏ nằm nép mình bên dòng sông cạn nước, ngôi nhà của gia đình ông Hòa hiện lên như một mảnh ghép bạc màu giữa cánh đồng cằn cỗi. Ngôi nhà ấy, xây từ gỗ tạm bợ và mái lợp tôn đã rỉ sét, là nơi trú ngụ của 5 con người. Đó là ông Hòa, một nông dân với đôi tay chai sạn vì cuốc đất cả đời, vợ ông bà Hòa một phụ nữ hiền lành, Tân Tảo làm thuê ở xưởng may gần đó, và 3 đứa con. Minh con trai lớn vừa bước qua tuổi 20, Hiếu cậu con trai thứ đang học lớp 9, và cô út An mới chỉ 8 tuổi. Cuộc sống của họ là một chuỗi ngày lặp lại đầy vất vả. Ông Hòa ra đồng từ sáng sớm, gánh nước tưới cho ruộng rau đang chết dần vì thiếu nước. Bà Hòa mỗi ngày làm 10 tiếng ở xưởng may, những đồng lương ít ỏi chẳng đủ để đắp đổi cho gia đình. Minh, con trai lớn, từ bỏ giấc mơ học đại học để đi phụ hồ, kiếm thêm tiền trả nợ cho khoản vay dựng lại mái nhà sau trận bão năm ngoái. Cả Hiếu và An, dù còn nhỏ, cũng phụ giúp bằng cách nhặt củi, chăn bò thuê cho hàng xóm. Mọi thứ tưởng chừng như cứ tiếp diễn trong nhọc nhằn nhưng bình lặng. Thế rồi, một ngày tai họa bất ngờ ập đến. Minh, trong lúc đang làm việc tại công trình xây dựng, bị một thanh sắt lớn rơi trúng chân. Người ta hốt hoảng đưa cậu đến trạm y tế gần nhất. Tin dữ như sét đánh ngang tai khi ông Hòa nhận được cuộc gọi. Bà Hòa vừa nghe, vừa khóc nghẹn, chỉ kịp lấy chiếc nón lá rồi lao ra đường cùng chồng. Tại trạm y tế, bác sĩ lắc đầu, nói rằng vết thương của Minh nghiêm trọng, cần chuyển lên bệnh viện tuyến trên. Phải có tiền đặt cọc thì họ mới phẫu thuật, giọng bác sĩ nghiêm trọng. Ông Hòa không kịp suy nghĩ, cúi người chắp tay xin khất. Đôi mắt ông đỏ hoe, bàn tay thô ráp run rẩy. Cuối cùng, ông bà vét hết số tiền dành dụm ít ỏi, vay mượn thêm hàng xóm để cứu lấy đứa con trai cả. Vài ngày sau, Minh trở về nhà, nhưng đôi chân phải chịu cảnh đi cả nhắc. Người mẹ mỗi tối nhìn con trai tập đi, nước mắt lặng lẽ rơi. Con cố lên, cả nhà mình sẽ vượt qua được, bà khẽ nói, nhưng giọng như nghẹn lại. Cùng lúc đó, bà Hòa nhận tin từ xưởng may, nhà máy sẽ đóng cửa vĩnh viễn vì không đủ đơn hàng. Thêm một lần nữa, nỗi lo đè nặng lên gia đình. Bà ôm chặt đôi vai của ông Hòa, thầm thì, ông à, giờ tôi biết lấy gì nuôi tụi nhỏ đây. Ông Hòa chỉ biết im lặng, đôi mắt mở đục nhìn ra đồng ruộng, nơi lúa đã bị hạn hán làm cho cháy vàng, trái cây rụng đầy gốc vì không còn sức sống. Hiếu, con trai thứ, nghe lén được câu chuyện, lặng lẽ đi nhặt thêm củi nhiều hơn thường ngày. Cậu bé, tuy mới 14 tuổi, đã bắt đầu hiểu rõ gánh nặng của gia đình. Con sẽ bỏ học, mẹ ơi. Con đi làm thêm, giúp mẹ, Hiếu nói nhỏ khi thấy mẹ đang ngồi thẫn thờ trước hiên nhà. Nghe đến đó, bà Hòa ôm lấy cậu bé, khóc nấc lên. Không được, con còn nhỏ, con phải học. Gia đình này khó mấy mẹ cũng gánh được. Còn An, cô bé út, không nói gì nhưng ánh mắt buồn rười rượi. Mỗi khi thấy mẹ khóc, An lại ôm lấy mẹ, tay nhỏ xíu xoa lưng. Mẹ đừng buồn, con sẽ ngoan mà. Một đêm, khi cả nhà quây quần bên bữa cơm chỉ có rau luộc và nước mắm, ông Hòa nhìn quanh. Trên gương mặt ai cũng lộ rõ vẻ mệt mỏi, nhưng không ai dám than phiền. Chúng ta phải cố gắng, ông nói, giọng run nhưng dứt khoát. Còn sống là còn hy vọng. Ánh đèn dầu leo lét trong căn nhà nghèo hắt ra ngoài, như một ngọn lửa nhỏ đang cố gắng chống chọi với màn đêm tăm tối. Nhưng có ai biết được, liệu những ngọn lửa ấy còn đủ sức cháy đến bao giờ? Sáng sớm, ánh bình minh len lỏi qua hàng cây xanh mướt, chiếu lên ngôi chùa nhỏ nằm bên triền đồi. Chùa Long An, với những bức tường rêu phong và mái ngói đỏ tươi, là nơi gia đình ông Hòa thường xuyên tìm đến mỗi khi lòng trĩu nặng. Nơi này, với tiếng chuông chùa ngân vang trong trẻo, như liều thuốc xoa dịu những khổ đau mà họ đang gánh chịu. Bà Hòa đang lúi húi bên bếp củi sau chùa, quạt lửa nấu những nồi cháo từ thiện lớn. Khói bay lên làm mắt bà cay xè, nhưng trong lòng, bà vẫn thấy nhẹ nhõm. Minh, con trai lớn, ngồi cạnh mẹ, cẩn thận khuấy cháo để tránh cháy đáy nồi. Dù chân đi cả nhắc sau tai nạn, cậu vẫn cố gắng làm việc, không muốn trở thành gánh nặng cho gia đình. Hiếu và bé An, hai đứa nhỏ, đang phân chia những chiếc hộp nhựa để đựng cháo. Tiếng cười nói của hai anh em, tuy nhỏ nhẹ, cũng làm không khí trở nên ấm áp hơn. Anh, đổ ít thôi kẻo đầy tràn, An nói với Hiếu, mắt chăm chú nhìn từng muỗng cháo nóng hổi mà anh trai mình múc. Một người đàn ông trung niên, dáng gầy gò, tiến lại gần. Đó là chú Tài, người thường xuyên đến chùa làm công quả, dù bản thân cũng không khá giả gì. Chú Tài tay run run nhận lấy hộp cháo từ tay bà Hòa, chắp tay cảm ơn. Cảm ơn gia đình chị nhiều lắm. Có bữa cháo này, tôi đỡ lo bữa sáng rồi. Bà Hòa khẽ cười, đáp lại. Chú cứ yên tâm. Còn sức thì mình còn giúp nhau, phải không chú?
Chú Tài gật đầu, ánh mắt lấp lánh sự xúc động. Rồi chú ngồi xuống bên ông Hòa, cùng trò chuyện. Anh Hòa này, tôi nghe nói năm nay mùa màng thất bát. Anh định tính sao? Chú hỏi. Ông Hòa thở dài, đôi mắt đượm buồn nhìn ra khoảng sân chùa. Tôi cũng chưa biết nữa, chú Tài à. Chỉ mong ông trời thương, rồi sẽ có lối ra thôi. Sau khi phát xong cháo, gia đình Hòa cùng nhau vào chánh điện để cầu an. Họ quỳ trước tượng Phật A-di-đà, đôi tay chắp lại. Tiếng niệm Phật vang lên đều đều, hòa quyện với mùi nhang trầm thanh tịnh. Bà Hòa khẽ cầu nguyện, Phật ơi, xin cho gia đình con vượt qua khó khăn này. Xin người ban cho chúng con sức khỏe và lòng kiên nhẫn để tiếp tục cố gắng. Giọng bà nghẹn ngào, nhưng ánh mắt vẫn đầy hy vọng. Bên cạnh, Minh nhắm mắt, lòng cậu tràn ngập suy nghĩ. Con không trách đời vì tai nạn vừa qua. Con chỉ mong có thể khỏe mạnh để làm lại từ đầu, để đỡ đần cha mẹ. Minh không nói ra, nhưng đôi tay chắp lại của cậu run nhẹ, như đang cố níu giữ niềm tin mỏng manh. Cậu em Hiếu quỳ bên, lòng đầy mâu thuẫn. Dù còn nhỏ, cậu đã hiểu những gánh nặng mà bố mẹ đang chịu. Phật ơi, xin đừng để mẹ khóc nữa. Con sẵn sàng nghỉ học để phụ giúp gia đình, nhưng con không muốn thấy mẹ buồn. Cậu bé khẽ mở mắt, liếc nhìn mẹ mình, ánh mắt chứa đầy tình thương. An, cô bé út, chắp tay lẩm bẩm, Phật ơi, xin cho bố mẹ và anh Minh không buồn nữa. Con không cần đồ chơi hay quần áo mấy đâu, chỉ cần cả nhà mình vui vẻ thôi. Sau buổi cầu nguyện, gia đình Hòa cùng nhau dọn dẹp khu vực chùa. Sư thầy trụ trì, với dáng vẻ hiền tử, bước ra trò chuyện với họ. Phật dạy rằng, đời là bể khổ. Nhưng nếu ta giữ tâm thiện lành, gieo nhân tốt, quả ngọt sẽ đến lúc nào đó. Giọng sư thầy như ngọn gió mát lành, thổi vào lòng họ niềm hy vọng. Trên đường về, bà Hòa khẽ nói, mình cứ cố gắng làm điều tốt, ông ạ. Có lẽ, Phật sẽ phù hộ. Ông Hòa không nói gì, chỉ gật đầu. Nhưng sâu trong lòng, ông cảm nhận được một sự thay đổi. Dù khó khăn vẫn đè nặng, nhưng hình như ánh sáng nào đó đã bắt đầu le lói trong tâm hồn họ. Cả gia đình bước về trong ánh nắng ban mai. Dù tương lai vẫn còn là ẩn số, họ đã nhen nhóm một niềm tin, chỉ cần làm việc thiện, cuộc sống có lẽ sẽ đổi thay. Mặt trời lên cao, ánh nắng chan hòa phủ xuống sân chùa, nơi gia đình ông Hòa đang bận rộn thu dọn sau buổi phát cháo từ thiện. Không khí buổi sáng êm đềm bỗng bị khuấy động bởi tiếng bước chân đều đặn của một đoàn người từ xa tiến đến. Ông Hòa ngước lên, mắt nheo lại nhìn qua ánh sáng chói chang. Trước mắt ông là một hình ảnh khiến ông như đứng lặng. Dẫn đầu đoàn người là một vị sư, mặc áo cà sa vá chẳng vá đục, đi chân trần trên con đường đất nóng bỏng. Bụi bám đầy đôi chân gầy guộc, nhưng phong thái của sư lại toát lên sự an nhiên kỳ lạ. Sau lưng sư là một nhóm nhỏ, có những người đi theo để hành hương, có người đi để tìm lời giải cho cuộc sống mình. Không ai nói một lời, chỉ có tiếng bước chân đều đặn vang lên trong không gian tĩnh lặng. Bà Hòa nhìn vị sư với ánh mắt ngỡ ngàng. Lòng bà dâng lên một cảm giác kính trọng lạ thường. Bà hối thúc các con. Minh, Hiếu, An, mau lại đây. Đảnh lễ thầy đi. Cả gia đình bước đến trước mặt sư Minh Tuệ, quỳ xuống đảnh lễ. Minh, dù chân vẫn đau nhức, cũng cố gắng cúi đầu thật thấp. Trong lòng cậu dâng lên sự ngưỡng mộ không thể giải thích. Hiếu, cậu con trai thứ, nhìn vị sư mà lòng đầy thắc mắc. Sao một người tu hành lại phải đi bộ giữa trời nắng nóng như vậy? Thầy không mệt sao? Cậu bé khẽ hỏi, nhưng không dám nói ra thành lời. Cô bé An, ngước đôi mắt to tròn nhìn sư Minh Tuệ, như muốn hỏi điều gì đó, nhưng khi thấy sư mỉm cười, cô bé chỉ bẽn lẽn mỉm cười đáp lại. Sư Minh Tuệ chắp tay, giọng điềm đạm và từ bi. Con chào quý gia đình, được gặp nhau hôm nay là một duyên lành. Bà Hòa rụt rè. Bạch thầy, xin phép cho gia đình con được đi cùng thầy một đoạn đường, để nghe thầy giảng dạy. Sư Minh Tuệ khẽ cười với đôi mắt hiền tử, và nói, con đi là để học và tu tập, con không khuyên hay rủ ai đi cùng. Nếu có duyên thì mọi người cứ đi, con không cấm hay ngăn cản ai cả. Gia đình ông Hòa hòa mình vào dòng người, theo từng bước chân chậm rãi của sư. Cả đoàn đi trong im lặng, chỉ có tiếng chim hót nhẹ và tiếng gió thổi qua hàng cây. Trong bầu không khí ấy, lòng mỗi người như lắng lại, cảm nhận sự tĩnh tại lan tỏa từ dáng hình điềm đạm của sư. Sau một đoạn đường, sư Minh Tuệ dừng chân bên một gốc cây lớn để nghỉ ngơi. Gia đình ông Hòa cũng ngồi xuống bên cạnh, ánh mắt háo hức chờ đợi. Sư khẽ nói, giọng ấm áp. Cuộc đời là một chuyến hành trình dài. Mỗi người chúng ta đều phải đi qua những đoạn đường gập ghềnh. Có khổ đau, có hạnh phúc, nhưng cả hai chỉ là hai mặt của cùng một đồng xu. Minh chăm chú lắng nghe,
ánh mắt thoáng chút hoài nghi. Cậu ngập ngừng hỏi. Thưa thầy, gia đình con luôn làm việc chăm chỉ, giúp đỡ người khác, nhưng tại sao cuộc sống vẫn khó khăn như vậy? Chúng con không làm điều gì sai cả. Sư mỉm cười, nhìn Minh. Khổ đau không phải là hình phạt, mà là bài học. Nếu chúng ta không từ bỏ lòng tốt, nếu chúng ta tiếp tục gieo hạt giống thiện lành, sớm muộn gì cây trái ngọt ngào cũng sẽ xuất hiện. Lời nói của sư như một luồng sáng rọi vào tâm trí Minh. Cậu cúi đầu, lặng lẽ suy ngẫm. Hiếu, cậu con trai thứ, cũng mạnh dạn lên tiếng. Thưa thầy, con luôn muốn giúp đỡ mẹ cha, nhưng con không biết mình phải làm gì. Con còn nhỏ, liệu những việc con làm có ý nghĩa gì không? Sư đặt tay lên vai cậu bé, ánh mắt hiền tử. Mỗi việc mình làm, dù nhỏ nhất, cũng là một viên gạch xây nên ngôi nhà thiện lành. Đừng xem nhẹ điều tốt, dù là nhỏ bé. Nghe lời sư, Hiếu thấy lòng mình nhẹ bẫng. Cậu bé gật đầu, ánh mắt rực sáng niềm tin. Bà Hòa, từ đầu đến giờ vẫn lặng lẽ lắng nghe, giờ mới lên tiếng, giọng run run. Bạch thầy, gia đình con khổ quá, con chỉ sợ con không đủ sức để tiếp tục. Sư Minh Tuệ mỉm cười, nhẹ nhàng đáp. Mỗi bước chân trên hành trình, mình cứ đi từng chút một. Đừng nghĩ đến đích xa, chỉ cần bước vững trong hiện tại. Điều lành sẽ tự tìm đến. Khi mặt trời đã đứng bóng, Sư Minh Tuệ mỉm cười từ biệt gia đình. Ông Hòa cúi đầu, cảm tạ. Cảm ơn thầy đã cho gia đình con một bài học quý giá. Chúng con sẽ không bao giờ quên. Đoàn người tiếp tục hành trình, để lại gia đình ông Hòa đứng nhìn theo. Trong lòng mỗi người, những lời của sư như ngọn đèn được thắp sáng, dẫn lối họ trên con đường đầy chông gai phía trước. Sau khi từ biệt đoàn người của sư Minh Tuệ, gia đình ông Hòa trở về ngôi nhà nhỏ của mình, mang theo một sự tĩnh lặng lạ thường. Những lời sư nói vẫn vang vọng trong tâm trí họ, như một ngọn gió mới thổi vào căn nhà đang u ám. Ông Hòa ngồi bên chiếc bàn gỗ mộc mạc, đôi tay khô ráp cầm lấy chén trà đã nguội. Ánh mắt ông dừng lại ở góc nhà, nơi chiếc liềm và cuốc đã rỉ sét vì lâu không dùng đến. Ông chợt nhận ra bao năm qua, ông chỉ biết cắm đầu làm việc, mưu sinh mà quên mất điều quan trọng nhất sống. Những lời của sư Minh Tuệ như tiếng chuông gõ vào tâm trí ông. Mình nghĩ làm thật nhiều là đủ, nhưng chưa bao giờ nghĩ rằng lòng tốt từ những điều nhỏ bé nhất cũng có thể làm thay đổi cả cuộc đời. Làm việc thiện không phải để đổi lấy điều gì, mà là cách để nuôi dưỡng tâm mình. Ông Hòa nhìn quanh, ánh mắt dịu đi, thấy rõ trong gian khó, gia đình mình vẫn còn có nhau. Bà Hòa, sau một ngày dài, lặng lẽ ngồi bên bếp lửa. Ngọn lửa bập bùng hắt lên khuôn mặt đầy những vết chân chim vì tháng năm vất vả. Từng lời sư Minh Tuệ như dòng nước ấm chảy qua lòng bà. Hãy sống trọn vẹn với hiện tại, làm việc thiện từ tâm không cầu báo đáp. Khổ đau là bài học, không phải sự trừng phạt. Bà nhớ lại những lần mình khóc lặng lẽ trong đêm, cảm giác bất lực trước những khó khăn dường như không có hồi kết. Nhưng hôm nay, bà nhận ra rằng, nếu không có những thử thách ấy, bà đã không mạnh mẽ như bây giờ. Bà khẽ thì thầm, phải rồi, chỉ cần mình không bỏ cuộc, không từ bỏ lòng tốt, thì ngày mai có thể sẽ khác. Mình ngồi bên thềm nhà, nhìn xuống đôi chân tập tễnh của mình. Từ sau tai nạn, cậu luôn cảm thấy mình là gánh nặng của gia đình. Nhưng lời sư Minh Tuệ đã thay đổi suy nghĩ của cậu. Khổ đau không phải là dấu chấm hết, mà là cơ hội để bắt đầu lại. Cậu khẽ nắm lấy chân mình, cảm nhận từng cơn đau nhói vẫn chưa dứt hẳn. Nhưng hôm nay, mình không còn thấy tuyệt vọng nữa. Trong lòng cậu, một ý nghĩ lóe lên, mình không thể phụ lòng cha mẹ. Nếu không làm được công việc nặng, mình sẽ học một nghề phù hợp hơn. Cậu chợt nhận ra, cuộc đời vẫn còn những cánh cửa khác đang chờ cậu mở. Hiếu nhìn chị An đang ngồi vẽ bên góc nhà. Cậu nhớ lại lời sư Minh Tuệ. Mỗi việc con làm, dù nhỏ nhất, cũng là một viên gạch xây nên ngôi nhà thiện lành. Cậu bỗng nghĩ đến những ngày mình nhặt củi, chăm chỉ giúp đỡ hàng xóm, dù công việc nhỏ bé nhưng luôn mang lại nụ cười cho họ. Cậu chợt hiểu, việc tốt không nhất thiết phải to lớn. Chỉ cần cậu tiếp tục làm, từng chút một, chắc chắn sẽ có ngày gặt hái được niềm vui. An, cô bé út, đưa bức vẽ cho mẹ, một bức tranh gia đình đang cười bên nhau. Ánh mắt trong veo của An lấp lánh. Mẹ ơi, thầy bảo sống vui là phải làm điều tốt, con muốn giúp mẹ phát cháo thêm nhiều lần nữa. Bà Hòa ôm lấy con gái, cảm nhận sự ngây thơ nhưng tràn đầy tình thương trong cô bé. Tối hôm ấy, khi cả gia đình đang trò chuyện, một người hàng xóm gõ cửa. Đó là ông Tám, một người già neo đơn thường xuyên nhận cơm từ thiện từ gia đình họ. Ông Tám mang theo một chiếc hộp gỗ nhỏ, đưa cho ông Hòa, giọng run rẩy. Tôi không có gì nhiều, nhưng trong này là ít tiền dành dụm. Tôi muốn gửi lại cho gia đình anh chị.
nhờ có anh chị, tôi mới sống được đến hôm nay. Cả nhà lặng người. Ông Hòa vội xua tay. Không, không, chúng tôi không thể nhận. Nhưng ông Tám khăng khăng. Anh chị đã gieo cho tôi lòng tốt, giờ hãy để tôi hồi đáp. Đây là chút lòng của tôi. Bà Hòa không cầm được nước mắt, nhưng bà từ chối nhận số tiền. Thay vào đó, gia đình quyết định giúp ông sửa lại căn nhà nhỏ. Đêm ấy, cả gia đình quây quần bên nhau. Trong ánh đèn dầu, họ không còn cảm giác tuyệt vọng nữa. Những lời sư minh tuệ đã thắp sáng tâm trí họ. Ông Hòa nhìn quanh, khẽ nói. Chúng ta sẽ tiếp tục làm việc thiện, từng chút một. Dù khổ đau hay hạnh phúc, mình vẫn phải sống thật tốt. Từng thành viên trong gia đình gật đầu. Trong họ, ánh sáng của niềm tin đã được thắp lên, sáng mãi. Sau buổi gặp gỡ sư minh tuệ, ngọn lửa thiện lành trong lòng gia đình ông Hòa không ngừng lớn dần. Họ quyết định không chỉ chăm chỉ làm việc mà còn dành thời gian để giúp đỡ những người xung quanh, dù cuộc sống của họ vẫn còn nhiều khó khăn. Một buổi sáng sớm, ông Hòa dắt chiếc xe đạp cũ kỹ ra sân. Đó là chiếc xe từng là phương tiện đi lại chính của gia đình, giờ đây đã rỉ sét và hỏng hóc. Nhưng ông không vứt nó đi, mà cẩn thận lau sạch bụi, bắt đầu sửa chữa từng bộ phận. Hiếu đứng cạnh, tò mò. Bố sửa xe này làm gì vậy? Nhà mình đâu còn dùng nữa. Ông Hòa cười, ánh mắt hiền từ. Nhà mình không dùng, nhưng nhà cậu bé Tí ở xóm dưới cần. Mẹ nó mất sớm, bố nó thì ốm yếu, Tí phải đi bộ 5 cây số đến trường mỗi ngày. Chiếc xe này tuy cũ, nhưng sẽ giúp cậu bé đỡ vất vả hơn. Hiếu im lặng, ánh mắt rực lên sự ngưỡng mộ. Cậu nhanh chóng vào nhà lấy hộp dụng cụ, hào hứng phụ bố sửa xe. Đến trưa, chiếc xe cũ được sửa xong, trông như mới. Chiều hôm đó, hai cha con đem xe đến nhà Tí. Khi nhận được món quà, cậu bé không giấu nổi niềm vui, mắt sáng rực. Con cảm ơn chú, cảm ơn anh Hiếu. Từ nay con sẽ đi học đúng giờ mà không sợ bị thầy phạt nữa. Khi quay về, ông Hòa nhìn con trai, nhẹ nhàng nói. Làm điều tốt không chỉ giúp người khác, mà còn làm tâm mình nhẹ nhõm hơn, con thấy không? Bà Hòa, sau buổi cầu nguyện ở chùa, quyết định mỗi tuần sẽ nấu một bữa cơm gửi cho ông Tám người hàng xóm già neo đơn. Bữa đầu tiên, bà dậy từ sớm, chọn những nguyên liệu tốt nhất mà nhà còn lại, tỉ mỉ nấu một nồi canh rau và một đĩa cá kho. An, cô bé út, tò mò hỏi. Mẹ ơi, sao nhà mình còn ít đồ ăn mà mẹ lại mang cho ông Tám? Bà xoa đầu con gái, mỉm cười. Mình chia sẻ một chút cho người khác, con à. Ông Tám không có ai chăm sóc, chỉ cần nhìn ông vui là mẹ thấy ấm lòng rồi. Khi bà mang bữa cơm đến, ông Tám rưng rưng nước mắt. Chị Hòa ơi, lâu lắm rồi tôi mới được ăn bữa cơm ấm áp như thế này. Tôi không biết nói sao để cảm ơn chị. Bà Hòa nhẹ nhàng đáp. Ông đừng ngại, chúng tôi chỉ làm những gì mình có thể thôi. Từ đó, tuần nào bà cũng nấu một bữa cơm tươm tất cho ông Tám. Lòng tốt của bà không chỉ giúp ông Tám, mà còn lan tỏa đến những người xung quanh. Một ngày, bà nhận được một túi gạo do một người hàng xóm khác gửi tặng. Trên túi gạo, người đó viết, cảm ơn chị đã lan tỏa điều tốt đẹp, tôi muốn góp một phần nhỏ. Hiếu, sau lần phụ bố sửa xe đạp, bắt đầu ý thức hơn về trách nhiệm với những người xung quanh. Cậu dành thời gian dạy kèm cho Tí, cậu bé hàng xóm, những bài học khó. Mỗi buổi tối, hai cậu bé ngồi học bên ánh đèn dầu, tiếng cười râm ran vang cả góc nhà. An, cô bé út, cũng không chịu kém. Một ngày, cô bé mang chiếc cặp cũ của mình tặng cho Mai, một bạn học cùng lớp. Mai mồ côi mẹ, cặp sách đã rách nát. Khi nhận món quà, Mai ôm lấy An, xúc động nói. Cảm ơn An nhiều lắm, tớ sẽ giữ gìn thật cẩn thận. An chạy về nhà, vui vẻ kể với mẹ. Bà Hòa mỉm cười, ôm con vào lòng. Con của mẹ giỏi lắm, lòng tốt của con sẽ làm cho thế giới này đẹp hơn. Một ngày, ông Hòa đang làm đồng thì trời đổ mưa lớn. Đường trơn, ông bị ngã và làm gãy cánh tay. Gia đình ông lại rơi vào khó khăn vì ông không thể làm việc nặng. Nhưng lần này, họ không đơn độc. Những người mà họ từng giúp đỡ đã đến bên gia đình. Tí và bố cậu bé mang rau củ đến, nói, gia đình con không có gì nhiều, nhưng đây là chút lòng thành. Ông Tám tìm đến, đưa một khoản tiền nhỏ, nói, chú đã giúp tôi, giờ đến lượt tôi giúp chú. Nhìn những người xung quanh sẵn sàng giúp đỡ mình, gia đình ông Hòa nhận ra rằng hạt giống thiện lành họ từng gieo đang đơm hoa, kết trái. Từ đó, gia đình Hòa không ngừng làm điều thiện. Dù cuộc sống vẫn còn những khó khăn, nhưng trong họ, niềm tin vào tình người và lòng tốt đã mãi mãi thay đổi. Một buổi sáng trời trong xanh, ông Hòa dậy sớm như thường lệ, chuẩn bị đi làm đồng.
Dù tay vẫn còn đau sau lần bị ngã, ông vẫn quyết tâm không để công việc trì trệ. Lòng ông dường như nhẹ nhõm hơn từ khi gia đình bắt đầu làm những việc thiện. Trong sâu thẳm, ông tin rằng một ngày nào đó, những nỗ lực của gia đình sẽ được đáp trả. Trong lúc làm đồng, ông Hòa nghe tiếng động lớn từ ruộng bên cạnh. Một người đàn ông trung niên, dáng vẻ lịch lãm, đang loay hoay bên chiếc máy cày bị hỏng. Ông tiến lại gần, hỏi thăm. Anh cần giúp gì không? Tôi biết chút ít về sửa máy. Người đàn ông thở phào nhẹ nhõm. Nếu anh có thể giúp, tôi thật sự cảm kích. Máy hỏng giữa chừng, tôi không biết xoay sở thế nào. Ông Hòa tháo cuốc, cúi xuống xem xét. Với đôi tay chai sạn và kinh nghiệm lâu năm, ông nhanh chóng tìm ra chỗ hỏng và khéo léo sửa chữa. Chưa đầy nửa tiếng, chiếc máy cày lại hoạt động bình thường. Người đàn ông nhìn ông Hòa với ánh mắt ngạc nhiên lẫn khâm phục. Anh thật giỏi. Tôi là Minh, chủ nông trại phía bên kia. Tôi đang tìm một người quản lý đáng tin cậy. Nếu anh không ngại, tôi muốn mời anh về làm việc. Ông Hòa sững người, không dám tin vào tai mình. Ông lúng túng. Nhưng tôi chỉ là một nông dân, làm sao có thể? Ông Minh cười lớn. Chính sự chân thành và tay nghề của anh mới là điều tôi cần. Hãy về làm với tôi, chúng ta sẽ cùng nhau phát triển. Đó là ngày đầu tiên cuộc sống của ông Hòa bước sang một trang mới. Về nhà, ông kể lại câu chuyện cho gia đình, ánh mắt sáng lên hy vọng. Trong khi đó, bà Hòa cũng nhận được một tin vui. Một người quen ở chùa giới thiệu bà đến làm việc tại một xưởng may mới mở gần làng. Xưởng này không chỉ có mức lương cao hơn mà còn đối xử tốt với công nhân, điều bà chưa từng trải nghiệm ở nơi làm cũ. Ngày đầu tiên đi làm, bà Hòa bước vào xưởng với chút hồi hộp. Nhưng khi gặp quản lý, bà nhận ra đó là cô Mai, người từng được gia đình bà giúp đỡ trong một đợt phát cháo từ thiện. Cô Mai mỉm cười, nắm lấy tay bà. Cháu không quên những gì cô chú đã làm. Cô cứ yên tâm làm việc ở đây, cháu sẽ cố gắng hỗ trợ cô hết mình. Bà Hòa mỉm cười, đôi mắt rưng rưng hạnh phúc. Bà cảm thấy như mình đang bước trên con đường mà những hạt giống thiện lành từng gieo đang dần nảy mầm. Minh, sau tai nạn, từng mất đi niềm tin vào tương lai. Nhưng nhờ sự động viên của gia đình, cậu quyết tâm học nghề sửa chữa điện tử. Một ngày nọ, Minh nhận được một cuộc gọi bất ngờ từ một người bạn cũ của bố ông Dương, chủ một công ty thiết bị điện. Ông Dương nói, tôi nghe bố cháu kể về câu chuyện gia đình. Nếu cháu muốn, hãy đến công ty tôi học việc. Chúng ta có thể bắt đầu từ những điều nhỏ nhất. Minh không kìm được xúc động. Cậu nắm chặt chiếc điện thoại, cảm ơn rối rít. Từ đó, Minh ngày càng tiến bộ, không chỉ học việc mà còn phát triển khả năng quản lý. Trong một buổi họp, ông Dương tuyên bố, Minh, từ hôm nay cháu sẽ là trợ lý của chú. Niềm vui rạng rỡ trên khuôn mặt Minh khi cậu kể lại với gia đình. Cậu cảm nhận sâu sắc rằng sự nỗ lực và lòng tốt thật sự đã mang lại trái ngọt. Cô bé An, với sự chăm chỉ và tính cách hòa đồng, luôn là học sinh gương mẫu ở trường. Một ngày, cô giáo chủ nhiệm bất ngờ thông báo, An, con đã được chọn nhận học bổng toàn phần. Đây là món quà dành cho những nỗ lực của con. An nhảy cẫng lên, chạy về nhà kể cho mẹ nghe. Bà Hòa ôm con vào lòng, cảm nhận niềm hạnh phúc lan tỏa khắp ngôi nhà. Tối hôm ấy, cả gia đình quây quần bên bữa cơm. Ông Hòa nhìn quanh, thấy vợ và các con đều rạng rỡ, không giấu nổi niềm vui. Cuối cùng, gia đình mình đã thoát khỏi những ngày tháng khổ cực. Nhưng quan trọng hơn, chúng ta đã học được cách sống tốt hơn, biết ơn hơn. Cả gia đình cùng cúi đầu, thầm cảm ơn những lời dạy của sư Minh Tuệ. Họ hiểu rằng tất cả những điều tốt đẹp xảy đến hôm nay là kết quả của những việc thiện lành họ đã làm. Những hạt giống thiện lành đã thực sự nở hoa, biến ngôi nhà nhỏ của họ thành một nơi tràn ngập niềm vui và hy vọng. Nhưng đây chỉ mới là bắt đầu. Gia đình Hòa đã quyết định tiếp tục con đường gieo duyên lành, mang đến niềm vui cho nhiều người khác. Nhiều năm trôi qua, ánh nắng vàng ươm buổi sáng trải dài trên cánh đồng xanh mướt của một nông trại rộng lớn. Đây chính là nơi ông Hòa làm chủ, một nông trại mà trước đây ông từng nghĩ rằng chỉ có trong mơ. Với kinh nghiệm dày dặn và tinh thần không ngừng học hỏi, ông đã biến mảnh đất cằn cỗi năm nào thành một vườn cây trĩu quả và những ruộng rau xanh tốt. Trong một buổi sáng, ông Hòa cùng vài công nhân kiểm tra ruộng dưa lưới vừa thu hoạch. Một người làm công đứng cạnh ông, cười nói, chú Hòa, nhờ chú mà tụi cháu có công việc ổn định. Ngày xưa làm ruộng nhỏ lẻ, không đủ ăn, giờ làm ở nông trại này, cuộc sống dễ thở hơn hẳn. Ông Hòa chỉ cười hiền lành, vỗ vai người làm công. Cũng nhờ các cháu chịu khó mà nông trại này mới phát triển được. Chú cũng từng khổ, giờ giúp được ai thì chú giúp. Bên trong lòng ông, những ngày tháng khó khăn vẫn còn nguyên vẹn như một lời nhắc nhở.
Ông hiểu rằng thành công hôm nay không chỉ đến từ nỗ lực của gia đình mình mà còn từ sự giúp đỡ của những người tốt bụng trên đường đời. Trong làng, tiệm may của bà Hòa là nơi không chỉ tạo ra những sản phẩm đẹp mà còn là chỗ dựa cho nhiều phụ nữ nghèo. Bà thuê những người phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn, dạy họ nghề và tạo cho họ một nguồn thu nhập ổn định. Một ngày, bà gặp chị Lan, một người mẹ đơn thân với 2 đứa con nhỏ. Chị Lan ngập ngừng bước vào tiệm may, giọng run run. "Chị Hòa, em nghe nói chị nhận người làm. Em chưa biết may, nhưng em sẵn sàng học việc. Xin chị cho em một cơ hội." Bà Hòa nhìn chị Lan, nhớ lại hình ảnh của chính mình những ngày nghèo khó. Bà nắm tay chị, mỉm cười. "Đừng lo, chị sẽ dạy em. Chỉ cần em chăm chỉ, không gì là không thể." Dưới sự chỉ dẫn tận tình của bà Hòa, chị Lan không chỉ trở thành một thợ may giỏi mà còn lấy lại được sự tự tin. Một ngày nọ, chị rụt rè nói với bà: "Nhờ chị mà em có thể nuôi con ăn học. Em không biết làm sao để cảm ơn." Bà Hòa chỉ cười, đáp: "Không cần cảm ơn chị. Nếu có thể, em hãy giúp đỡ người khác như chị đã giúp em." Minh, cậu con trai lớn, giờ đã trở thành một kỹ sư tài năng tại công ty thiết bị điện lớn. Minh không quên những ngày tháng đau đớn vì tai nạn và những bài học từ cha mẹ. Anh thường xuyên tổ chức các buổi từ thiện, mang thiết bị điện đến những vùng khó khăn. Hiếu, cậu con trai thứ, mở một lớp học miễn phí dạy toán và kỹ năng mềm cho trẻ em nghèo trong làng. Trong một buổi học, cậu nói với các em nhỏ: "Các em ạ, ngày xưa anh cũng từng khó khăn như các em. Nhưng chỉ cần mình không bỏ cuộc và luôn làm điều tốt, mọi chuyện sẽ tốt đẹp hơn." Còn An, cô bé út, giờ đây là một sinh viên xuất sắc ngành sư phạm. Với học bổng toàn phần, An đã quyết định sau này sẽ trở về làng để mở trường học miễn phí. Gia đình Hòa không bao giờ quên ơn những người từng giúp đỡ họ, cũng như bài học quý giá từ sư Minh Tuệ. Họ cùng nhau duy trì những hoạt động thiện nguyện, từ phát cơm từ thiện đến hỗ trợ vốn cho những người khởi nghiệp nhỏ. Ông Hòa còn dành một góc nhỏ trong nông trại làm nơi dạy trồng rau sạch cho những người thất nghiệp. Một ngày nọ, gia đình quyết định tổ chức một buổi gặp gỡ tại chùa Long An, nơi họ từng gặp sư Minh Tuệ. Rất đông người đến dự, từ những người từng nhận sự giúp đỡ của gia đình đến những người họ đã giúp đỡ. Trong buổi gặp, ông Hòa phát biểu: "Chúng tôi từng nghĩ mình là những người khổ nhất, nhưng nhờ sự giúp đỡ và lòng thiện lành, chúng tôi đã vượt qua tất cả. Bài học quan trọng nhất mà chúng tôi nhận được là làm việc thiện không chỉ thay đổi người khác, mà còn thay đổi chính mình." Giữa buổi lễ, một người đàn ông dáng vẻ mệt mỏi tiến đến. Đó là ông Tám, người từng nhận cơm từ thiện của bà Hòa ngày trước. Ông bước lên, chắp tay, nghẹn ngào: "Nhờ bữa cơm của chị Hòa năm xưa, tôi mới sống được đến hôm nay. Giờ tôi đến để góp chút sức nhỏ, giúp đỡ người khác." Những lời nói của ông Tám khiến mọi người xúc động. Gia đình Hòa lặng người, cảm nhận sâu sắc ý nghĩa của hành trình họ đã đi qua. Buổi gặp gỡ kết thúc trong tiếng cười và những lời cảm ơn. Gia đình Hòa trở về nhà, quây quần bên nhau. Ông Hòa nhìn các con, mỉm cười nói: "Chúng ta đã trải qua nhiều khó khăn, nhưng chính điều đó giúp chúng ta trân trọng những gì mình có hôm nay." Ánh đèn vàng trong căn nhà rực sáng, phản chiếu ánh mắt đầy niềm vui và lòng biết ơn của cả gia đình. Họ hiểu rằng hạnh phúc không chỉ đến từ thành công, mà còn từ sự sẻ chia và lòng nhân ái. Một buổi sáng tinh mơ, tiếng chuông chùa Long An vang vọng khắp không gian yên bình, kéo dài như lời mời gọi tâm hồn lắng đọng. Gia đình ông Hòa, sau nhiều năm gắn bó với những bước chuyển mình kỳ diệu của cuộc đời, quyết định trở về ngôi chùa nơi họ từng gặp sư Minh Tuệ. Ngày hôm ấy, họ mang theo không chỉ lòng biết ơn mà cả những hạt giống thiện lành mà họ đã gieo trồng, nay trổ hoa. Con đường dẫn lên chùa vẫn là lối mòn nhỏ phủ đầy lá khô. Minh, người con trai cả, bước đi với đôi chân giờ đây khỏe mạnh, nắm tay cô em gái An đang líu lo kể chuyện trường lớp. Hiếu, cậu con trai thứ, khoác chiếc ba lô chứa những món quà nhỏ mà gia đình chuẩn bị để tặng cho các em nhỏ trong làng. Bà Hòa lặng lẽ mỉm cười, ngắm nhìn những đứa con trưởng thành. Còn ông Hòa, tay cầm bó hương, ánh mắt xa xăm đầy cảm xúc. Ngày ấy chúng ta đến đây trong tuyệt vọng, ông Hòa chậm rãi nói. Hôm nay trở lại, lòng tràn đầy niềm biết ơn. Cả gia đình bước qua cổng chùa, nơi những hàng hoa đại trắng tinh khôi rụng đầy sân, như đang chào đón họ. Bên trong chánh điện, ánh sáng của những ngọn nến lung linh hòa quyện cùng mùi hương trầm dịu nhẹ. Tượng Phật A Di Đà vẫn ngồi uy nghiêm trên bệ cao, như chứng kiến từng thay đổi trong cuộc đời họ. Gia đình ông Hòa quỳ trước tượng Phật, chắp tay, từng người thành tâm cầu nguyện. Ông Hòa, với giọng trầm ấm nhưng run rẩy, nói: nhờ những lời của thầy ngày ấy, gia đình con mới nhận ra giá trị của lòng thiện lành. Hôm nay,
chúng con xin hồi hướng công đức này đến tất cả mọi người, cầu mong bình an, hạnh phúc đến với muôn loài. Những lời của ông khiến bà Hòa không kìm được nước mắt. Bà nhẹ nhàng nói thêm, con cầu mong những người đang khổ đau sẽ tìm được ánh sáng, như gia đình con từng được dẫn lối. Minh khẽ cúi đầu, nhớ lại quãng thời gian cậu chìm trong tuyệt vọng. Giờ đây, cậu đã tìm thấy ý nghĩa của cuộc sống qua công việc và những lần làm từ thiện. Cậu thầm cảm tạ cuộc đời đã cho mình cơ hội thứ hai. Hiếu nhắm mắt, thầm hứa với chính mình sẽ tiếp tục công việc dạy học miễn phí, mang ánh sáng tri thức đến những em nhỏ như ngày xưa cậu từng nhận được. An, với đôi mắt trong veo, cầu nguyện. Phật ơi, con mong gia đình mình mãi hạnh phúc, và con sẽ giúp thật nhiều bạn nhỏ khác được đến trường như con. Sau khi dâng hương, gia đình Hòa bước ra khỏi chùa, ánh nắng buổi sáng chiếu rọi, làm bừng lên những tia hy vọng. Họ nắm tay nhau, bước đi trên con đường làng, không nói gì nhưng trong lòng ai cũng tràn ngập sự ấm áp. Trên đường về, họ dừng lại tại một nhà nghèo gần chùa, mang những món quà nhỏ tặng cho các em nhỏ. Minh khẽ nói, mình đã từng ở vị trí của họ, và giờ đến lượt mình trao đi. Hiếu cười, thêm vào, mỗi điều tốt lành mình làm hôm nay, có thể sẽ trở thành ánh sáng dẫn đường cho người khác. Cô bé An ôm lấy tay mẹ, thì thầm, con muốn chúng ta tiếp tục làm việc thiện, mẹ nhé. Con thấy vui lắm khi giúp người khác. Cuộc sống là một hành trình với vô vàn thử thách và biến cố, nhưng khi ta giữ tâm thiện lành, không ngừng gieo những hạt giống tốt đẹp từ lòng nhân ái và sự sẻ chia, cuộc đời sẽ hồi đáp ta bằng những điều kỳ diệu. Gia đình ông Hòa chính là minh chứng cho sức mạnh của lòng tin, sự kiên trì và ý nghĩa của việc sống vì người khác. Video này hy vọng sẽ truyền cảm hứng cho bạn tiếp tục lan tỏa điều tốt lành, bởi mỗi hành động đẹp của bạn đều có sức mạnh thay đổi thế giới. Nếu bạn yêu thích những câu chuyện truyền cảm hứng như thế này, hãy nhấn đăng ký kênh Nguồn Sáng Mới ngay hôm nay. Kênh của chúng tôi sẽ mang đến cho bạn nhiều câu chuyện ý nghĩa, giúp bạn tìm thấy ánh sáng, niềm tin và động lực trong cuộc sống. Đừng quên nhấn nút like, chia sẻ và để lại ý kiến trong phần bình luận để lan tỏa giá trị đến nhiều người hơn nhé.